Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh HN Tattoo Tutorial của mình. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách vẽ cá chép. Thì ở đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn các bố cục để vẽ được một hình cá chép. Đầu tiên hãy vẽ cho mình một hình ellipse. Mình sẽ gọi đây là bước 1. Tiếp theo mình sẽ phác theo chiều của ellipse là hình cái đuôi. Ở đây mình sẽ gọi là bước 2. Tiếp đến là các bạn hãy xác định phần đỉnh của lưng cá cũng như phần vây. Thì đây là bước 3. Sau đó hãy xác định và chia phần đầu. Ở đây là bước 4. Tiếp theo ở phần thân của cá chép các bạn hãy chia cho mình những đường uốn lượn theo hình ellipse để chúng ta chia vảy cho đều. Bước số 5. Tiếp theo các bạn hãy phác vây lưng nối vào với phần bước thứ 3, phần đỉnh của lưng cá. Thì ở đây sẽ là bước thứ 6. Ở phần bụng dưới sát với mang cá này sẽ là phần vây của cá. Ở phần vây bên này mình sẽ vẽ bé hơn do đầu và thân cá đã che khuất. Và vây mình sẽ gọi là bước số 7. Tiếp theo hãy vẽ phác đuôi cá. Đây là bước số 8. Ở phần thân đuôi thì hãy vẽ cho mình những đường cong theo thân để xếp được vảy. Tiếp theo chúng ta sẽ thêm mắt cho con cá ở một vị trí hợp lý chứ không phải muốn thêm vào vị trí nào cũng được. Như ở đây mình sẽ thêm vào phần chính giữa diện tích của đầu cá. Tiếp theo mình sẽ thêm chi tiết cho mang cá. Và nó sẽ là bước số 9. Mình sẽ đi vào phần chi tiết. Các bạn hãy vẽ một chiếc vây mềm mại và uyển chuyển.
Ngoài cái tư thế hướng lên trên của con cá chép thì các bạn có thể luyện thêm các tư thế khác dựa trên cái bộ khung mà mình đã hướng dẫn cho các bạn. Con cá chép thì nó sẽ có râu đúng không? Mỗi bên 2 cái râu. Tiếp đến là phần vây dưới, các bạn cũng phải làm cho nó mềm mại. Tiếp theo hãy phác vẩy theo các hàng mà mình đã chia ở đây. Và càng về cuối này thì vảy sẽ nhỏ hơn. Dùng tẩy và tẩy những đường nét thừa đi. Sau này khi các bạn đã vẽ quen rồi thì không cần phải phác thảo những đường nét này nữa. Ở phần dưới đuôi dưới thì chúng ta sẽ đi từ hướng vây đi về phần cuối của đuôi.
Mình sẽ thêm một chút sóng nước vào đây cho nó thêm sinh động con cá. Ok, như vậy là trong video ngày hôm nay mình đã hướng dẫn cho các bạn các bước để có thể vẽ được một hình cá chép. Hy vọng với những hướng dẫn của mình các bạn sẽ vẽ được một hình cá chép như ý và thật đẹp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hay và có ích thì đừng quên cho mình một like và share, cũng như bạn nào chưa đăng ký kênh thì cho mình xin một nút đăng ký và bật thông báo để mình có động lực ra những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.